Biển Đông bùng sóng. Tàu khu trục Trung Quốc tăng tốc. Mũi tên thép hướng thẳng USS Nimitz. Tiêm kích Mỹ lao vút khỏi bong. Cover tung bẫy điện tử. J-15 rơi vào màn sương radar. Dưới đáy sâu, tàu ngầm Mỹ nổi lên như bóng ma, chỉ cách đối thủ vài hải lý. Trận đấu trí nghẹt thở này kết thúc ra sao? Ai là kẻ rơi chiến trường trước? Vào lúc 8 giờ ngày 14 tháng 6 năm 2025, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra tự do hàng hải tại Biển Đông, Radar Spy 1 của tàu tuần dương tên lửa dẫn đường USS Frenchton phát hiện một diễn biến bất thường. Tàu khu trục Thai 052D Guiyang của Hải quân Trung Quốc ở khoảng cách 100 hải lý đột ngột tăng tốc từ 18 lên 30 hải lý trên 1 giờ chỉ trong vòng 90 giây. Ở thời điểm đó, phía Mỹ không hay biết rằng thuyền trưởng tàu Guiyang vừa nhận lệnh trực tiếp từ Bắc Kinh áp sát tàu Mỹ, khẳng định sự hiện diện. Hành động thách thức lực lượng Hải quân Hoa Kỳ tại vùng biển quốc tế này tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro. Nhóm tác chiến tàu sân bay USS Nimitz hiện diện tại khu vực đang thực hiện nhiệm vụ vốn được Hải quân Hoa Kỳ duy trì và hoàn thiện suốt 75 năm qua, đảm bảo cho các tuyến hàng hải chiến lược của thế giới vận hành thông suốt. Những tuyến đường mà qua đó hàng hóa, trong đó có sản phẩm điện tử từ Trung Quốc, được xuất khẩu sang thị trường quốc tế. Nhóm tác chiến đang hoạt động ở vị trí cách lãnh thổ gần nhất của Trung Quốc 180 hải lý, trong vùng biển quốc tế, nơi mỗi năm lưu thông khối lượng hàng hóa trị giá từ 5 đến 6.000 tỷ đô la, vận hành với tốc độ chính xác và nhịp độ ổn định như một cơ chế đồng hồ. Nhiệm vụ được triển khai theo đúng chuẩn mực, tuần tra tự do hàng hải với lộ trình rõ ràng, ý định minh bạch và tác phong chuyên nghiệp. Những yếu tố đặc trưng của một lực lượng hải quân chính quy, khác biệt hoàn toàn so với các lực lượng dân quân biển. Vào lúc 8 giờ 3 phút, công tác phân loại mục tiêu đã được hoàn tất. Bộ phận radar xác định chính xác đó là tàu khu trục Thai 052D của Hải quân Trung Quốc, với mức đánh giá mối đe dọa ở ngưỡng từ trung bình đến cao. Trong trung tâm thông tin tác chiến CIC của USS Frenchton, sĩ quan tác chiến chiến thuật theo dõi hướng di chuyển của tàu khu trục Trung Quốc với thái độ bình tĩnh. Dựa trên thực tế, con tàu đang sở hữu 122 ống phóng thẳng đứng, đủ khả năng tiêu diệt bất kỳ tàu đối phương nào. Hệ thống Radar Spy, một trong những cảm biến hải quân tiên tiến nhất thế giới, cho phép hiển thị hình ảnh mục tiêu rõ ràng, đến mức có thể nhận diện từng chi tiết trên tàu đối phương. Với tốc độ hiện tại, tàu khu trục Trung Quốc sẽ vào phạm vi khai hỏa chỉ trong vòng 17 phút. Bản đồ tác chiến thể hiện một kịch bản đáng lo ngại đối với phía Trung Quốc. Tên lửa chống hạm EJ-18 của họ có khả năng bao phủ khoảng cách còn lại chỉ trong vòng chưa đầy 4 phút sau khi phóng. Tuy nhiên, tên lửa SM-6 của USS Frenchton khi được cấu hình ở chế độ tác chiến đối hạm có tầm bắn khoảng 240 hải lý và đủ khả năng tiêu diệt mục tiêu ở khoảng cách xa. Đến 8 giờ 6 phút, thuyền trưởng yêu cầu đánh giá ý định có khả năng nhất của tàu Trung Quốc. Kết quả phân tích cho thấy với tốc độ và hướng di chuyển hiện tại, chỉ còn 14 phút nữa, đối phương sẽ vào tầm khai hỏa. Khuyến nghị được đưa ra là chuyển sang tình trạng báo động toàn bộ. Tuy nhiên, phản ứng của thuyền trưởng thể hiện sự tự tin đặc trưng. Chúng ta sẽ quan sát xem họ tiến bao xa trước khi tự đưa mình vào tình thế không thể rút lui. Tại thời điểm đó, vùng Biển Đông có mật độ tàu buôn dày đặc với 46 tàu thương mại trong phạm vi 50 hải lý. Tất cả đều phụ thuộc vào sự đảm bảo an ninh hàng hải của Hải quân Hoa Kỳ. Trong số đó, có một tàu chở container treo cờ Singapore vận chuyển lô hàng chip bán dẫn, cùng một tàu chở khí LNG của Hàn Quốc trị giá 200 triệu đô la. Tất cả đều sẽ bị đe dọa nếu Bắc Kinh tìm cách biến vùng biển quốc tế này thành khu vực kiểm soát riêng. Tuy nhiên, để đạt được điều đó, họ phải vượt qua lực lượng Hải quân Hoa Kỳ. Vào lúc 8 giờ 7 phút, hệ thống hợp tác tác chiến của USS Frenchton tự động truyền dữ liệu về mối đe dọa tới toàn bộ các tàu trong nhóm tác chiến. Tàu sân bay USS Nimitz, khối thép nổi 104.600 tấn, được ví như đại sứ quán di động trên biển của Hoa Kỳ, mang theo 90 máy bay chiến đấu tiên tiến. Lập tức điều chỉnh hoạt động bay với độ chính xác cao, vận hành nhịp nhàng như đồng hồ Thụy Sĩ. Đồng thời, các tàu khu trục USS Chung Hoon và USS Kiss cơ động đổi vị trí, hình thành vành đai bảo vệ xung quanh tàu sân bay, khiến cho mọi ý đồ tấn công từ phía Trung Quốc thành chuyến đi một chiều xuống đáy biển. Đến 8 giờ 12 phút, tình hình chiến thuật chuyển từ trạng thái đáng lo ngại sang mức độ nguy hiểm. Chiếc máy bay cảnh báo sớm E-2D Hawkeye đang bay ở độ cao 7,62 km và cung cấp khả năng giám sát trên không với tầm bao quát lên tới 400 hải lý.
phát hiện nhiều máy bay vừa cất cánh từ tàu sân bay Sơn Đông của Hải quân Trung Quốc. Dấu hiệu radar cho thấy đây là các tiêm kích J-15 đang tăng nhanh độ cao và hướng về phía nam. Tuy nhiên, các kiểm soát viên không lưu nhanh chóng nhận ra điểm bất thường. Những chiếc J-15 này gặp khó khăn trong việc duy trì tốc độ leo cao, nhiều khả năng do hạn chế nhiên liệu bắt nguồn từ cơ chế phóng kiểu nhảy cầu. Chỉ 1 phút sau, các kỹ thuật viên sonar bổ sung mảnh ghép cuối cùng vào các bức tranh toàn cảnh về hoạt động của đối phương. Họ phát hiện một mục tiêu ngầm khả nghi ở khoảng cách 80 hải lý, phát ra tín hiệu âm thanh tương tự tàu ngầm diesel điện Thai 039. Mức độ tiếng ồn lớn đến mức được ví như âm thanh của một đoàn tàu hàng, điều mà bất kỳ thủy thủ tàu ngầm có kinh nghiệm cũng sẽ coi là thiếu chuyên nghiệp. Các hành động của phía Trung Quốc thể hiện một chiến dịch răn đe đa phương tiện tác chiến, nhưng lực lượng tham gia lại bao gồm tàu mật nước với thiết kế từ thập niên 1990, máy bay trên tàu sân bay không thể mang đầy tải vũ khí, và tàu ngầm có độ ồn cao đến mức gần như tự công bố vị trí. Đây là kiểu gây áp lực mang tính trình diễn, chỉ hiệu quả khi mục tiêu quá yếu hoặc thiếu khả năng đáp trả. Tuy nhiên lần này, họ đã chọn sai cả đối tượng lẫn khu vực để triển khai. Từ sau Thế chiến thứ hai, Hải quân Hoa Kỳ đã duy trì ưu thế kiểm soát các vùng biển xa lãnh thổ, và lực lượng Trung Quốc tại khu vực sắp phải đối mặt với một minh chứng trực tiếp cho lý do Hoa Kỳ vẫn giữ vị trí dẫn đầu trên các đại dương. Đến 8 giờ 12 phút, bong tàu USS Nimitz bừng lên nhịp điệu vận hành tưởng chừng hỗn loạn, nhưng thực chất được kiểm soát chặt chẽ. Những chiếc tiêm kích F-38 Super Hornet của phi đội VF-34 Torpedo lần lượt rời máy phóng, mỗi chiếc cách nhau 45 giây, thể hiện năng lực triển khai lực lượng vừa nhanh chóng vừa chính xác. Hơi nước bốc lên từ các đường dây phóng khi không quân Hải quân Hoa Kỳ thực hiện nhiệm vụ sở trưởng, phô diễn sức mạnh tác chiến đường không xuất phát từ biển. Phi đội F-38E Super Hornet đầu tiên sau khi đạt độ cao 4,57 km đã sử dụng radar AN/APG-79 AESA để phát hiện các mục tiêu J-15 ở khoảng cách tối đa. Sự chênh lệch công nghệ giữa hai bên thể hiện rõ rệt. Radar APG-79 với hàng nghìn mô đun thu phát sóng có khả năng theo dõi hàng chục mục tiêu đồng thời, trong khi radar quét cơ khí của J-15 hoạt động theo cơ chế quét tuần tự như ngọn hải đăng, vô tình phát sóng vị trí cho bất kỳ hệ thống thu thập tín hiệu nào đang theo dõi. Các tiêm kích J-15 leo độ cao khó khăn, phản ánh hạn chế của hệ thống cất cánh nhảy cầu của Sơn Đông. Không có máy phóng, chúng buộc phải cất cánh với lượng nhiên liệu và tải trọng vũ khí giảm, dẫn đến việc phải leo gấp để tìm lợi thế về năng lượng, nhưng đồng thời tiêu hao nhiên liệu nhanh hơn. Ngược lại, các tiêm kích của Mỹ cất cánh với trọng lượng chiến đấu đầy đủ, mang đầy đủ nhiên liệu và vũ khí, sẵn sàng cho mọi kịch bản tác chiến. Tuy nhiên, ưu thế về tải trọng chỉ là phần đối phương có thể quan sát. Mỗi chiếc F-38 đều có kết nối qua hệ thống Link 16, chia sẻ dữ liệu cảm biến theo thời gian thực. Một máy bay phát hiện mục tiêu, toàn bộ đội hình đều thấy. Trong khi đó, phi công Trung Quốc vẫn phải dựa vào liên lạc thoại và cảm biến cá nhân, tương đương với việc tác chiến trước một lực lượng được kết nối mạng toàn diện, trong khi bản thân bị hạn chế tầm nhìn và thông tin. Khoảng cách công nghệ ở đây không chỉ tính bằng năm mà bằng hàng thập kỷ. Máy bay tác chiến điện tử EA-18G Growler tham chiến mà không cần khai hỏa, được các trang bị bot gây nhiễu ALQ-99. Chúng có khả năng vô hiệu hóa thiết bị điện tử đối phương từ khoảng cách 100 hải lý. Khi thiết lập quỹ đạo gây nhiễu, thông tin liên lạc của Trung Quốc trở nên rời rạc. Hình ảnh radar xuất hiện các mục tiêu ảo liên tục biến đổi. Máy bay Mỹ khi hiện, khi biến, số lượng tăng hoặc giảm đột ngột. Việc khóa mục tiêu bị gián đoạn và tái lập liên tiếp. Trên màn hình radar của J-15, 4 chiếc F-38 có thể biến thành 12, rồi thành 20, trong khi các mục tiêu thực tế cơ động ngoài tầm quan sát. Quân đội Mỹ triển khai đội hình chiến thuật bức tường, một đội hình phòng thủ đã được tối ưu hóa qua nhiều thập kỷ. Cấu trúc đội hình gồm 3 tầng độ cao, tầng cao ở 10,67 km, tầng trung ở 7,62 km và tầng thấp ở 4,57 km. Cách bố trí này tạo nên các vùng hỏa lực chồng lấn, hỗ trợ lẫn nhau, đảm bảo không để lại khoảng trống cho đối phương tiếp cận mà không lọt vào tầm bắn. Nhờ đó, đội hình Mỹ nhiều lần khóa chặt và khống chế hướng tiến công của đối phương. Ngược lại, lực lượng Trung Quốc buộc phải duy trì đội hình tập trung do hạn chế trong khả năng tác chiến, phân tán dựa trên liên kết dữ liệu. Họ chủ yếu dựa vào liên lạc bằng tầm nhìn để phối hợp, khiến cho đường bay dễ bị dự đoán và gia tăng nguy cơ bị đánh chặn. Dù mang hình ảnh ấn tượng trên các ấn phẩm tuyên truyền, J-15 trong môi trường chiến đấu thực tế tỏ ra lạc hậu so với hình thái tác chiến mạng lưới hiện đại. Đến 8 giờ 20 phút, máy bay trinh sát điện tử RC-135V Revenge cung cấp thông tin tình báo quan trọng. Chiếc máy bay này phát triển từ khung thân Boeing 707, đã thực hiện bay trong suốt 6 giờ để thu thập toàn bộ tín hiệu điện tử của lực lượng Trung Quốc. Các chuyên gia ngôn ngữ tiếng phổ thông trên khoang xác nhận. Sau đêm báo, phi công Trung Quốc đang xin phép thực hiện động tác áp sát gây hấn. Lặp lại, họ chuẩn bị áp sát khiêu khích tàu của chúng ta.
Trung Quốc rõ ràng đang leo thang nhưng lại xin phép trước. Với các phi công Mỹ, đây là tình huống nửa nghiêm túc, nửa hài hước. Đến khi Bắc Kinh phê chuẩn, cục diện chiến thuật trên không và trên biển đã kịp thay đổi 3 lần. Trong khi đó, hệ thống phòng thủ của USS Princeton tiếp tục theo dõi mọi mối đe dọa với độ chính xác cực hạn. Radar Spy có khả năng phát hiện vật thể nhỏ bằng quả bóng chày ở khoảng cách hơn 165 hải lý, khiến cho tàu khu trục Trung Quốc trở thành mục tiêu dễ quan sát. Các giải pháp khai hỏa được tính toán và cập nhật liên tục, với dấu hiệu cho thấy khả năng sẽ sớm được triển khai. Đến 8 giờ 24 phút, tàu Guiyang đã vượt qua ngưỡng mà hầu hết lực lượng hải quân trên thế giới coi là đủ cơ sở để đáp trả ngay lập tức. Radar mảng pha Thai 346A ngừng chế độ tìm kiếm, chuyển sang khóa bám mục tiêu với độ chính xác và điều khiển hỏa lực, trực tiếp nhắm vào tàu sân bay USS Nimitz. Trong chiến tranh hải quân, đây là bước đi tương đương việc kéo chốt an toàn, lên nòng và chĩa thẳng vũ khí vào đối phương. Tín hiệu rõ ràng của một tình huống sẵn sàng khai chiến. Bên trong trung tâm, thông tin tác chiến của Princeton phản ứng được triển khai tức thời nhưng vẫn duy trì kỷ luật. Kinh nghiệm từ nhiều thập kỷ huấn luyện và diễn tập giữ cho toàn bộ kíp chiến đấu ổn định. Chiến thuật của Trung Quốc rõ ràng đặt cược vào sự kiềm chế của Mỹ để bù đắp cho tính hung hăng của họ. Một tính toán sẽ sớm cho thấy rằng kiềm chế không đồng nghĩa với bất lực. Radar điều khiển hỏa lực của Princeton vẫn ở trạng thái chờ, trong khi 122 ống phóng thẳng đứng mang tên lửa SM-6 và SM-2 ở chế độ tác chiến đối hạm, sẵn sàng vô hiệu hóa Guiyang. Chỉ trong vòng vài giây, biến nó thành dạng san hô nhân tạo mới. Các phương án khai hỏa tiếp tục được cập nhật từng giây. Tàu khu trục Trung Quốc hiện nằm trong tầm tấn công từ nhiều hướng, với xác suất sống sót gần như bằng không nếu xung đột nổ ra. Việc khóa bám mục tiêu kéo dài trong 30 giây, khoảng thời gian vừa đủ để phía Trung Quốc gửi đi thông điệp rõ ràng rằng chúng tôi có khả năng sẵn sàng tấn công, nhưng vẫn chưa đủ lâu để buộc phía Mỹ phải thực hiện các biện pháp tự vệ. Đây là một ví dụ điển hình của chiến thuật leo thang theo kịch bản, tuy nhiên lại mắc sai lầm nghiêm trọng khi lựa chọn nhầm đối thủ. Kíp chiến đấu trên Princeton ghi lại toàn bộ dữ liệu thời gian, đặc tính tín hiệu và phương vị, những thông tin có giá trị cao nếu xung đột thực sự xảy ra. Mặc dù tàu Trung Quốc đã ngừng chiếu xạ mục tiêu, tình hình vẫn tiếp tục diễn biến. Trên không, một phi công J-15 tách khỏi đội hình, lao xuống áp sát một chiếc FA-18 bằng động tác tiếp cận nhanh ở cự ly gần để hăm dọa. Phi công Mỹ tốt nghiệp trường huấn luyện chiến đấu Top Gun, phản ứng thuần thục, lộn ngược máy bay và kéo lên vị trí sau đuôi chiếc J-15. Trong 3 giây, anh có giải pháp khai hỏa hoàn hảo. Màn hình hiển thị trên mũ bay cho thấy hình ảnh động cơ đối phương rực đỏ trên dải hồng ngoại. Chỉ cần bóp cò, tên lửa AIM-9X Sidewinder sẽ lao vào mục tiêu, nhưng kỷ luật chiến đấu được giữ vững và anh không khai hỏa. Tuy nhiên, phía Trung Quốc vẫn giữ một lá bài cuối. Sự leo thang đạt đỉnh khi tàu ngầm diesel điện Thai 039 của họ bắt đầu tiếp cận, lợi dụng tầng nhiệt để che giấu hướng tiến. Đến 8 giờ 28 phút, tàu ngầm phạm sai lầm nghiêm trọng khi nâng ống thông khí để sạc pin. Liên lạc dưới mặt nước, hướng 159, khoảng cách 13,7 km. Liên lạc đang thông khí, xác định là Thai 039, tiếng ồn lớn như tàu chở hàng. Thuyền trưởng tàu ngầm Trung Quốc hoặc không nhận ra hoặc bỏ qua thực tế rằng hệ thống sonar ANSQQ-89 của Princeton đã theo dõi vị trí của anh suốt hơn 1 giờ. Chữ ký âm thanh đã được ghi lại, tọa độ được xác định chính xác đến từng mét. Nếu tình hình vượt ngưỡng, tàu ngầm này sẽ chỉ có khoảng 12 giây để phản ứng trước khi một quả ngư lôi phóng từ hệ thống ASGOC, khiến cho nó trở thành mục tiêu của đại dương. Cục diện chiến thuật lúc này trở thành minh chứng điển hình cho những gì không nên làm trong tác chiến hải quân. Lực lượng Trung Quốc tự dồn mình vào thế bị bao vây, với tàu sân bay ở phía tây bắc, tàu khu trục ở phía tây và tàu ngầm ở phía tây nam. Nếu nổ súng, không đơn vị nào có thể tồn tại quá 5 phút. Hải quân Hoa Kỳ sẵn sàng cho đối phương thấy rõ kết cục của một hành động như vậy. Lúc 13 giờ 07 phút, tàu sân bay USS Nimitz triển khai toàn bộ năng lực không quân hải quân, phóng liền 48 máy bay trong một đợt xuất kích lớn nhất từ một tàu sân bay Mỹ trong nhiều năm qua. Biên đội gồm tiêm kích F-35E Silver Hornet mang đầy đủ vũ khí thật, máy bay tác chiến điện tử EA-18G Growler với gói gây nhiễu đủ sức làm tê liệt hạ tầng điện tử của một thành phố, cùng máy bay cảnh báo sớm E-2D Hawkeye đảm nhiệm quyền kiểm soát điểm cao điện tử trên không. Chỉ trong thời gian ngắn, không phận khu vực đã hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của máy bay Mỹ. Biên đội Growler thực hiện nhiệm vụ đầu tiên, hệ thống gây nhiễu ALQ-99 vận hành ở công suất tối đa, khiến cho màn hình radar của Trung Quốc chỉ còn là những hình ảnh hỗn loạn. Hàng trăm mục tiêu giả được tạo ra trong vị trí của máy bay thật hoàn toàn biến mất trong vùng nhiễu. Toàn bộ bức tranh phòng không của tàu sân bay Sơn Đồng bị che mờ. Các sĩ quan điều khiển không thể xác định đâu là mối đe dọa thực sự, đâu chỉ là ảo ảnh điện tử.
Dưới mặt biển, một tàu ngầm tấn công hạt nhân lớp Virginia, vốn bám theo đội hình Trung Quốc suốt 8 ngày trong im lặng tuyệt đối, bắt đầu hành động. Vào lúc 14 giờ 24 phút, tàu nổi lên ở cự ly chỉ 6 hải lý từ tàu sân bay Sơn Đông, đủ gần để quan sát bằng mắt thường. Việc này tạo tác động tâm lý mạnh. 8 ngày theo dõi không bị phát hiện, đồng nghĩa toàn bộ hệ thống chống ngầm của Trung Quốc, từ trực thăng, pháo sonar đến sonar gắn thần, đều thất bại trước một tàu ngầm Mỹ nặng 7.900 tấn. Nếu đây là chiến tranh, tàu sân bay Sơn Đông đã bị loại khỏi vòng chiến. Theo tư lệnh chỉ huy, tàu ngầm nổi khẩn cấp hoàn toàn vì mục đích thị uy. Thân tàu đen bóng trồi lên như một khối thép khổng lồ, nước đổ xuống dưới ánh nắng chiều. Các quan sát viên Trung Quốc có đủ thời gian ghi nhận, chụp ảnh và báo cáo. Sau khoảng 90 giây, tàu lặn trở lại, để lại thông điệp rõ ràng: chúng tôi kiểm soát hoàn toàn dưới lòng biển. Trên không, các tiêm kích Mỹ trình diễn kỹ thuật không chiến cơ động. Các phi công J-15 Trung Quốc vốn cất cánh với lượng nhiên liệu hạn chế từ cơ chế nhảy cầu và phải leo độ cao nhanh, không thể duy trì bám đuổi trong những vòng cơ động gắt. Mỗi lần chạm trán đều kết thúc giống nhau. Tiêm kích Mỹ ở vị trí khai hỏa, tiêm kích Trung Quốc ở thế phòng thủ, tiêu hao nhanh phần nhiên liệu ít ỏi còn lại. Từng chiếc một máy bay Trung Quốc rời khu vực tác chiến, quay về tàu sân bay Sơn Đông với nhiên liệu gần cạn. Trong thời gian tác chiến của họ bị rút ngắn đáng kể do nỗ lực không hiệu quả nhằm đuổi kịp đối phương. Một số máy bay hạ cánh trong tình trạng nhiên liệu khẩn cấp, có khả năng đã kích hoạt cảnh báo bingo fuel, thường chỉ thấy trong huấn luyện. Đến 15 giờ, nhóm tác chiến tàu sân bay Sơn Đông bắt đầu rút lui. Tuyên bố chính thức từ phía Trung Quốc đề cập hoàn thành kế hoạch diễn tập. Nhưng thực tế ai cũng hiểu, họ xuất phát với mục tiêu phô diễn sức mạnh hải quân, giành đa quyền tự do hàng hải và khẳng định yêu sách chủ quyền trên vùng biển quốc tế. Thay vào đó, họ nhận một minh chứng rõ ràng về lý do Biển Đông được ví như vị trí chiến lược quan trọng của Hoa Kỳ ở Thái Bình Dương. Theo bạn, điều gì quyết định thắng bại trong một cuộc chạm trán giữa các cường quốc trên biển? Mời bạn để lại quan điểm ở phần bình luận và đăng ký kênh Viễn Ký để không bỏ lỡ những phân tích tiếp theo. Cảm ơn bạn đã đồng hành. Xin chào và hẹn gặp lại!